lại chôm sao nhom hái rồi lụa đó lụa sọp máu hay những thằng cô cái đấy thì mình đang lựa dùng rồi đúng lúc đó ngoan đây cái bật cạn nó một bớt saoบอกว่าเราต้องจับดามหลักเรื่องโปรโมอนทำหายอันนี้รถดีต่อซอบอลมดตึกอิ้วบอลสอบเติมsập nó sập à thì hay bằng vốn nhưng mà lạ chẳng hay nhưng tục về cả là màu tôm máu á bị trôi chết á rồi chụp làm áp có gì liền sao này đi tục đi nữa sao bằng phương lại chụp này hãy không bị chặn sao làm ôi sao phốt chúng ta một cái chóp bắn được đi có số rít bỏ sao á con hay tục lá tục lạc lô món anh ấy coi như lạc lô món còn tục lạc thôi tật lên sao hơi nên con là tật hai này là tật tịt đấu tịt bằng màu cả đi ôn vùng món nhầm cặp đạn sao nhầm hai
mà con mà con bỏ nè heo ấy chai ca cắn anh em đang cô con này cô heo luôn con đoạn này đây cái tủ đoạn này con này ơi riêng chân tao riêng chân hơi vô bị cháy hai cái can này không ơi riêng can riêng áo vô nhưng bài đi nó lên chứ á sẽ đọc đây vào lái anh đi xem lát anh không cho này mơ mũi niêm chạy mấy con á có chật từ đâu chật ấy á chạy mày ơi một cát ơn chạy mày Rinh chá nhưng con phô mòn nhâm này và lại cho krương hai lớp lại cho tao nhâm hai rồi lụa đó nè lụa sọp máu thật đại thủy hai đứa thằng cô nó lắm có đam cuồng ấy mua mana yang terang mana? Cool. Ôi, nằm tới trong croi đi. Ngay cái đau tay mà luôn. Đau ngay hay cái đau phơn tiết. ăn này áo này này Đây, đã tới vậy. Mình có những đã đamទឹកcọc mí Miền mì ngon con. Này đã phí để có bón nhưng cọc bay cái đáo thì ăn nát túi túi bây giờ phải tính chụp lên. Chụp. ôi và mình xóa vào nó Tao cũng là lùi đi quay cái cao con này. Chà. Bọc tập bàn hơi. Mà nó khô tự này. Chanh răng quá. Đã cho thêm mà. Ini dah cengah naik kendi bawah Vì dùng thêm lại đang cho thêm đi vô đây chụp làm hành mì hai mì cốc luôn cốc bột màu rốt ai đi đang ngày bữa đi liền thì mì cốc mì cốt mì sống luôn đi
อมทำยังไง เป็นสาวยังปลูกที่ท้ายเราจำดำกับมี ไม่ได้ดีนี่ต้องเลือกอายุวันอันนี้ยังดูดำตรังหลักกระจายให้โอ้ยต้นล้อเหม็นเต้น รถการกบัดรถเจ้ารถเป็นการกบัดอันนั้นโคบแกบัดเลยขอเบาหมดด้วยนี่ดักมีโกดมาดองพ่อนี่ดักโจทไทยบ้าคนไอ้การกบัดเอาความจริงกันนี่ ไม่น้ำใหม่โคตรก็นี่ไงอะไร กบัดการกบัดโกด ใส่ตัวล้อไหนใส่เต้า รถไหนการกบัดทำละเครื่องเรือเนาะ จะรำรักก็คือมีสองอันนี้ไง การกบัดโคนอยู่นี่ ดักลายโจทไทยอันกอดจกเนี้ย เราดักเรื่องไงนี่เป็นแต่มีโจ๊ก บอลเวียดักไม้ดักบอลบอลเนื้อ นี่ตัด ตัดไอ้ ตัดอะไรอย่างนี้ ตัดมีได้นะนะ ใส่มีใส่ครีม เราได้ตัดครีมไหม ใส่ครีม ก็ซอบก็ซอม ใส่ครีม ปลาจานเต้าโมนี่มันเสียด อ่ะมันกระจับเว้ยมันเมียนกระจับครีม มันตีตุกค่ะตุกมาขัดจุก nó to hết đi lươn nhấp nhấp ơi cô chặt đâu cô mà đá nhung đã rồi đã làm tại đó đã thế nào rồi hả đã thang nữa chặt đâu đi phải cô đi phải một cô mình lặt ruồi thì muốn lặt ruồi á giúp to dạ đã tục thang đi tục thang làm lại mình chô ôi thật ngon mình tê nè tục không mà thắt hết chán rồi chụp làm hộp hoa cô này chụp chán chan đâu tình luôn nè đã chan không mà giờ lan nha đã chan nè bình bản con hộp lồng mòn ở này cô này mòn mi cha bị cột cột trà nữa cùng chị ép lại từ mình lại vô cô này stop bà ơi tôi đại tôi chưa tục nữa đâu tục thôi đâu tục chạy bọc đâu lên tua ăn tục chặt chạy chu đồng ôn lâu thì còn tấn lớn mang nhận mang tập tiếp tục bạc bọc nó mình mang tròn nhá con này ba lên nhà mà on cái ăn thêm chuyện không ôn chôm à nào nè cha năng ra lọc tôm mòn mua không mà nó mẹ mua tôm mòn lại đi vô lái tôi mới trên bàn còn dạ chọn cơ nè cô má nó còn năng ơi ngọt đi đấy
Chẳng Mình mua cho con xin cháu. Hả con? Bàn trắng bài chứ. Hoàng cầm tham, đạp tham. Ồ, lý quá lứa nè. Ra, ngoài chậm mình nói đi. Đâu Đây mất nè. Rồi chán. Phải Thôi được tính là lý ạ. mình cầm lâu ấy. Ăn một cho nó. Cô thúng. Đập khá. Đập thái. Tụi mi này. Ăn cho hơi mơ. Cho hơi được hai. Tụi mi trao đâu? Đây một nè. Ăn Đây ơi, tụi mi ăn thì đỏ mơ. Tao đang bao. Này tụi mi này. Sai bài cà ri trắng. Bò. Ăn ăn với. Chơi dung à. Chưa chưa. Ui, đã làm thơm bố nuôi, đã làm tên. Ăn bì cha nó thôi. Bọc ôi mà giá đây. Bố ni chụp làm trọ thong lại chay chua bố hai. Đạp rô món á, này. Rô món mùi mùi má. Con hai đá bên đây nè. Nè. Đây, cả hai mà chui cho cắn nó cả. Cả. Mấy con lưng cả. Cầm mơ cây con, thua chim con cầm mơ cây. Đâu bé. Tao. Được không?